Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Phong Du ngạo nghễ nói, coi bộ Yến tổng hào phóng thật. Cố Tuyết Nhi mỉm cười nói, nào có hào phóng bằng Phong tổng. Tháng đầu tiên Craven đã kiếm lời cho ba tôi được 9.000 vạn. Cô ngước mặt lên nhìn anh ta rồi nói tiếp, khi còn trẻ lần đầu làm kinh doanh của Phong tổng có lợi hại vậy không? Nghe Cố Tuyết Nhi nói vậy, Craven sợ hãi cầu xin, không, tôi không có. Yến Thái Thái xin cô đừng nói nữa. Phong Du sầm mặt. Công việc kinh doanh đầu tiên của tôi tất nhiên là tốt hơn cậu ta nhiều. Tôi kiếm được 130.000 vạn. Loại ngu xuẩn này như cậu sao có thể xứng để đánh đồng cùng với tôi? Nói rồi anh siết cổ áo Craven xách lên. Craven sợ hãi. Tôi không xứng. Phong Du lại tra hỏi tiếp, nói đi, cậu dùng cờ hiệu của Phong gia lôi kéo Cố Học Dân xuống nước, cậu đang buôn lậu thứ gì vậy? Craven sợ hãi nói DP. Phong Du tức giận, gan lớn thật đấy. Phong Du càng siết chặt cổ áo hắn lên, khiến hắn khó thở ho khụ khụ. Cậu biết Phong gia rất coi trọng thể diện, vậy mà dám trước mặt làm một chuyện, sau lưng làm chuyện khác, đúng là muốn tìm chết mà. Nói rồi anh nâng chân lên đá vào người Craven một cái. Cố Tuyết Nhi liền nhắc với Phong Du, điều quan trọng nhất bây giờ là tìm ra xem chuyện này qua tay những ai, người bán là ai, người mua là ai, nguồn ra ở đâu. Phong Du kéo cà vạt đáp, tôi thấy không hứng thú với mấy cái này lắm, so với buôn lậu hành vi lợi dụng Phong gia làm người ta thấy bực bội hơn. Ở bên ngoài bọn đàn em Bùi Chí Khang đang bàn tán, sao chưa thấy người ra vậy, biết chờ tới khi nào đây? Một kẻ ngậm kẹo nói, đúng vậy. Nhìn thấy càng lúc càng nhiều người đi vào, rốt cuộc người phụ nữ này có lai lịch gì vậy? Tên mặt sẹo đáp, người cần trói chính là bà chủ của Yến thị, vô cùng giàu. Rồi hắn lấy điện thoại ra nhìn, nào người không ra, chúng ta cũng không thể xông vào cướp được. Lúc này bên trong Phong Du nhận được cuộc gọi từ Bùi Chí Khang. Anh ta ngạc nhiên hửng một tiếng, rồi anh cầm lên nghe máy, thì Bùi Chí Khang hỏi, Phong tổng, Yến Triều vẫn chưa chết, anh ta sắp trở về rồi. Ngài không thể cứ vậy mà đứng nhìn được, ngài dẫn chúng tôi vào làm quen đi. Phong Du hỏi lại, cậu muốn thế nào? Bùi Chí Khang lập tức đáp, tôi muốn Cố Tuyết Nhi, tôi biết người đang ở trong tay Phong tổng, chắc hẳn Phong tổng cũng muốn bắt cô ta phải không? Phong Du đáp, cậu cho rằng tôi là bọn buôn người? Bùi Chí Khang vội nói, đừng cúp máy nào, nếu Yến Triều biết ngài và chúng tôi có hợp tác với nhau, ngài cũng chạy không thoát đâu. Chúng ta nên chung sức hợp tác. Phong Du liền đáp lại hắn, cả thế giới đều biết tôi và Yến Triều bất hòa với nhau, việc anh ta biết hay không có ảnh hưởng gì nào. Muốn bắt Cố Tuyết Nhi à? Tôi không bắt được đâu. Phong Du vừa nói vừa quay sang nhìn Cố Tuyết Nhi hỏi, phải không Yến Thái Thái? Bùi Chí Khang nghe thế thì giật mình. Hai người đã sớm cấu kết với nhau rồi sao? Cố Tuyết Nhi đáp, nghe không hiểu sao, Phong tổng muốn dọn sạch những quân cờ không thể giúp được gì trên bàn cờ. Cậu tự đưa đến cửa, chính là rất hợp với tâm ý của Phong tổng. Nghe vậy Phong Du bật cười nói, ha cô ấy nói rất đúng. Bố của Tuyết Nhi nói nhỏ. Sắc mặt của vị Phong tổng này lúc thì u ám, lúc thì lại cười lớn lên, thật là dễ dọa cho người khác sợ. Mẹ Cố Tuyết Nhi đáp, ai cũng nói Phong tổng là kẻ trở mặt vô tình, khó nắm bắt được và trông rất đáng sợ. Đúng là như vậy mà. Phong tổng vừa cúp máy thì nhận được tin nhắn của Bùi Lệ Hinh, Giang tổng ngài xem tin tức chưa? Hay là ngài có thể hỏi trực tiếp Cố Tuyết Nhi đi, dự án của Bảo Hâm muốn đấu thầu lại lần nữa, Giang nhị cũng muốn giành lấy một miếng bánh này, ngài có biết nó có ý nghĩa gì không? Anh đọc xong lẩm bẩm, Bảo Hâm muốn đấu thầu lại. Anh liền hỏi Cố Tuyết Nhi, làm thế nào mà các người thuyết phục được Giang nhị vậy? Cố Tuyết Nhi ung dung đáp, Phong tổng đoán xem. Phong Du chỉ vào Craven nói, trước mắt tôi sẽ để cậu ta lại cho Yến Thái Thái, sau khi xử lý xong thì trả lại cho tôi. Phong Du tiến lại gần Cố Tuyết Nhi đối mặt nói, Yến Thái Thái không thích có người rình mò nhà họ Cố, vậy thì lần sau tôi sẽ không làm vậy nữa. Nói xong anh xoay người rời đi. Lần này tôi cũng sẽ giải quyết ổn thỏa mọi chuyện, nhất định không gây phiền phức cho Yến Thái Thái. Vừa ra khỏi cửa, Phong Du liền nghiến răng tức giận, Cố Tuyết Nhi. Lúc này Cố Tuyết Nhi xoay người lại lạnh nhạt nói, chuyện lần này đã được giải quyết ổn thỏa, nhưng tôi hy vọng hai người thông minh hơn và đừng làm chuyện ngu ngốc nữa. Mẹ Cố Tuyết Nhi liền hét lên, con nói cái gì vậy hả? Chúng ta là ba mẹ của con mà. Cố Tuyết Nhi lạnh nhạt bảo, còn xảy ra chuyện như vậy nữa, tôi sẽ vì đại nghĩa mà diệt thân đấy. Mẹ Cố Tuyết Nhi liền điên tiết chỉ vào cô mắng, cô xa cách quá đấy, cô không phải Cố Tuyết Nhi, cô không phải con gái của chúng tôi. Cố Tuyết Nhi cười lạnh, vậy thì cứ coi như tôi không phải con gái của hai người đi, nếu còn làm ra chuyện thế này nữa thì tự mình vào ngồi tù đi. Ba Cố Tuyết Nhi vội ngăn mẹ Cố Tuyết Nhi lại và mỉm cười nhận lỗi, người một nhà cả sao lại nói vậy chứ, bài học lần này ba đã nhớ kỹ rồi, về cẩn thận nha con. Hiện giờ chỉ có một mình con chống đỡ Yến ra thôi, đừng để mệt quá nhé. Cố Tuyết Nhi gật đầu rồi xoay người rời đi. Cô đi ra đến cửa thì ngạc nhiên khi gặp thư ký Trần. Thư ký Trần đáp, Yến tổng bảo tôi đến đây. Cố Tuyết Nhi nghi hoặc, hả, đến làm gì? Thư ký Trần đáp, ấn tượng của Yến tổng với cô, vẫn còn trong quá khứ, ngài ấy nghĩ rằng có thể cô sẽ không giải quyết được chuyện này. Cố Tuyết Nhi đáp, nếu thư ký Trần đã tới, vậy thì làm phiền dẫn những người khác đi trước. Thư ký Trần hỏi lại,
Thái thái không đi sao? Cố Tuyết Nghi đáp. Bùi Trí Khang đã chuẩn bị người để bắt tôi, vẫn chưa dụ được bọn chúng ra ngoài nữa. Thư ký Trần nói, thật ra cô không cần phải như vậy. Tôi lo là, Cố Tuyết Nghi ngắt lời, tính cách mỗi người đều khác nhau, tôi ấy à, tôi lại thích tự mình nắm quyền chủ động trong tay hơn. Nghe vậy thư ký Trần chỉnh kính đáp, được rồi, đây mới là Yến Thái Thái mà tôi quen biết ở hiện tại. Rồi anh cúi xuống nhỏ giọng nói, còn một chuyện nữa. Khi tôi vào cửa đang gọi điện thoại với Yến tổng, tôi không chắc Yến tổng có nghe thấy những gì Phong Du nói hay không. Cố Tuyết Nghi khẽ cười rồi đáp, không sao, anh ấy là người thông minh nên sẽ không nghi ngờ gì đâu. Mà Yến tổng thông minh trong miệng Cố Tuyết Nghi lúc này đang ngồi trong phòng, choàng áo tắm cúp điện thoại sầm mặt lẩm bẩm, rõ ràng Phong Du nói những điều vô nghĩa nhiều hơn mình mà. Anh ta ngồi im lặng suy nghĩ một chút rồi nói, một ngày nào đó phải nhồi Phong Du vào trong đống keo rán để hắn ta im lặng mãi mãi mới được. Bên đây Cố Tuyết Nghi đang đi bộ trên đường, bỗng có một tiếng cạch vang lên, rồi một con dao lóe lên phía sau cô. Cố Tuyết Nghi lập tức bẻ tay đang cầm dao của người kia xuống làm hắn kêu lên. Một tên tóc vàng khác lập tức cầm dao xông lên phía sau cô. Cố Tuyết Nghi ánh mắt sát lạnh liền xoay người đá một cước khiến người kia ngất. Tên còn lại cầm dao run rẩy nói, cô. Lúc này cảnh sát lập tức có mặt đi đến hô đừng im không được nhúc nhích. Cô Tuyết Nghi đứng im lặng rồi từ từ xoay người quay đầu lại nhìn họ. Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.